Mình rất xin lỗi bạn vì mình vội quá. Xin lỗi cái gì cơ chứ? Ê ẩm hết cả tay chân rồi. Mình thành thật xin lỗi bạn mà. Mình không cố ý mà. Lan, bạn đã xin lỗi con rồi mà. Ơ mà sao cháu đi đâu mà vội vã vậy cháu? Dạ, em cháu đang bán báo ở bên kia công viên. Cháu nghe nói có đoàn người rất đông, các cụ ông cụ bà đang tập thể dục ở bên đó nên cháu qua giúp em cháu bán báo. Anh em cháu muốn đỡ đần bố mẹ chút ít tiền sách vở cho năm học mới à? Vì cháu thấy bố mẹ cháu vất vả quá. Ồ, vậy cơ à? Cháu còn nhỏ mà đã biết nghĩ như vậy là rất tốt đấy cháu ạ. À, mà nhà cô cũng có ông bà rất thích đọc báo. Chốc nữa cô phải qua bên đó mua vài tờ về cho ông bà đọc mới được. Dạ, vâng ạ. Cháu cảm ơn cô ạ. Cháu qua bên đó đây ạ. Cháu chào cô ạ. Chào bạn nhé. Rồi chào cháu. Con đó à? Lúc đấy bạn ấy làm con ngã, sao mẹ con định mua báo giúp bạn ấy? Bạn ấy đã chân thành xin lỗi con rồi mà. Nhưng chồng bạn ấy nhếch nhác lắm, con sợ lắm. Lan à, bạn ấy còn nhỏ mà đã sớm phải đi bán báo phụ giúp bố mẹ. Khi bằng tuổi con, mẹ cũng có một tuổi thơ khá vất vả và nghèo khó. Mẹ cảm giác như những chiếc máy tính là một điều gì đó rất xa vời với những đứa trẻ nông thôn như mẹ. Nhưng với sự làm lụng vất vả, tạo điều kiện ăn học của ông bà và sự nỗ lực mà mẹ đã may mắn trở thành sinh viên khóa 51, khoa công nghệ thông tin, Đại học Bách khoa Hà Nội. Và giờ đây, sự cố gắng của mẹ đã được đền đáp bằng một công việc như đã từng mơ ước. Những đêm khuya miệt mài bên chiếc máy tính, mẹ cảm thấy hạnh phúc con ạ. Thế ạ? Vâng mẹ ơi. Bạn ơi, bạn bán báo ơi. Ơ, bạn. Chân của bạn còn đau nữa không? Mình không sao nữa rồi. Hôm trước cho mình xin lỗi nhé. Mình hơi quá lời.
Giờ mình muốn hai đứa mình làm bạn với nhau nhé. Như vậy thì hay quá, mình rất là vui. À, mình có mấy tờ báo thiếu niên tiền phong hay lắm. Chốc nữa tụi mình cùng đọc nhé. Ừ, mình cũng thích đọc báo đó lắm. Yêu người bạn thân bao năm trong cuộc đời. And you là người bạn thân cùng tôi rất chi muôn phi. Cùng chung bao ước muốn cho ngày mai. Ta cùng giấc mơ cho tương lai, cảm ơn trời. Người bạn cho ngày vui khó quên trong tôi.